Xin chào tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live, bản tin cập nhật thị trường vào mỗi sáng thứ hai được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mirabaud Asset Việt Nam. Và tôi là Trúc Linh, trưởng phòng tư vấn, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng ngày hôm nay. Thưa quý nhà đầu tư, thì trong tuần rồi thị trường chứng khoán Việt Nam đã có sự bứt phá một cách rõ ràng và đáng chú ý khi mà VN Index tăng gần 34 điểm, sắc xanh gần như lan tỏa ở nhiều nhóm ngành, đặc biệt là ngân hàng và bất động sản. Thị trường tăng điểm bất chấp tình hình toàn cầu vẫn phủ bóng nhiều rủi ro bất định. Và trong chương trình ngày hôm nay với chủ đề là từng bước vượt đỉnh bỏ lại bất định thì sẽ cùng Trúc Linh đánh giá lại toàn cảnh thị trường, cập nhật các yếu tố vĩ mô quan trọng và hơn hết là sẽ nhận định những rủi ro và cơ hội cho quý nhà đầu tư trong tuần này. Và ngay bây giờ đây thì mời quý nhà đầu tư cùng điểm lại những tin tức nổi bật trong tuần qua. Vừa rồi là những tin tức đáng chú ý trong tuần, và để phân tích sâu hơn về bối cảnh và diễn biến của thị trường thì Trúc Linh xin được chào đón anh Đồng Thanh Tuấn, là chuyên viên phân tích đến từ công ty chứng khoán Mirabaud Asset, người sẽ đồng hành cùng chúng ta trong chương trình ngày hôm nay ạ. Em chào anh Tuấn. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Thưa anh Tuấn và quý nhà đầu tư thân mến, thì có thể thấy là trong tuần vừa rồi thị trường đã có sự bứt phá rất là tốt khi mà tăng gần 34 điểm và dừng chân ở mốc 1.349 điểm, sắc xanh gần như lan tỏa trên diện rộng khi có tới 19 trên 21 ngành tăng điểm, trong đó các nhóm ngành như là bất động sản, ngân hàng và nguyên vật liệu thì đóng góp đà tăng rất là tốt trong tuần vừa rồi. Và tuy nhiên thì áp lực chốt lời vẫn tiếp tục được diễn ra khi mà thị trường tiếp tục kiểm định ở vùng ngưỡng tâm lý 1.350 điểm rất là nhiều lần ở đây. Thì anh Tuấn đánh giá như thế nào về diễn biến giao dịch của tuần vừa rồi và nhịp tăng trong tuần vừa rồi, có uy tín hay không anh? Ở một cái góc nhìn toàn cảnh thì chúng ta thấy là cái đà tăng của tuần rồi nó khá là cô đọng, nhất là trong ngày thứ hai và ngày thứ ba tuần rồi. Và khi mà chúng ta thấy một lần nữa thị trường quay về cái mốc là mình gọi là vùng kháng cự mang tính tâm lý đi, 1.350 điểm, thì các luật chốt lời bắt đầu nó hiện hữu hơn rất nhiều ở một số nhóm ngành. Chúng ta thấy là một số nhóm ngành như là ngành ngân hàng có đà tăng rất là tốt vào đầu tuần đi, nhưng mà dần vào phiên thứ năm và ngày thứ sáu thì nó hạ nhiệt rất nhiều rồi. Nhìn chung chúng ta vẫn có một đà tăng gọi là khá là tốt, từ mức hỗ trợ của tuần rồi là 1.310, 1.320 điểm, tăng đến nay là tầm hơn 34 điểm đi. Thì câu chuyện chung là sắc xanh hiện tại đang rất là tích cực, nhưng mà chúng ta vẫn chưa được phản ánh những cái yếu tố mang tính là vĩ mô kể từ trong nước cũng như về quốc tế. Trong nước chúng ta có khá nhiều tin tức. Thứ nhất là câu chuyện chúng ta có vòng đàm phán kỹ thuật lần thứ 3 đối với Mỹ về câu chuyện là thuế quan và thương mại. Thì trên kết quả thực tế chúng ta vẫn chưa thấy những cái bước đột phá nào cụ thể cả, kể cả sau 3 lần. Nhìn chung thì ở góc nhìn tích cực hơn á, Tuấn cũng thấy là cái diễn biến của Việt Nam trong câu chuyện đàm phán thương mại với Mỹ á, thì mình vẫn đâu đó có những cái tín hiệu đi, nó khá là tương đồng với những cái quốc gia khác, như câu chuyện của Nhật, Hàn này, Ấn này, hay là phía châu Âu nói chung. Thì bối cảnh chung giữa câu chuyện đàm phán với Mỹ thì nó vẫn chưa có gì đột phá cả. Về phía quốc tế chúng ta có về phía ngày thứ 6 của tuần rồi, chúng ta bắt đầu thấy những cái động thái rất là khó đoán từ phía Mỹ đi. Trước đó ông Trump từng đề cập đến câu chuyện là sẽ không tham gia vào những cái chiến sự ở Trung Đông, nhưng mà trên thực tế chúng ta thấy là vào rạng sáng ngày Chủ nhật, tức là vào tầm 6 giờ sáng Việt Nam á, chúng ta thấy là phía Mỹ đã thông báo về việc là đã thành công tập kích ba trung tâm nghiên cứu hạt nhân của Iran. Thì điều này nó làm phản ánh được những cái rủi ro mới, và nó dẫn đến câu chuyện là có khả năng rủi ro leo thang hơn về phía của Trung Đông, cũng như là ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán toàn cầu. Thứ nhất, câu chuyện Việt Nam thì trong tuần rồi chúng ta vẫn chưa phản ánh được câu chuyện này. Nhìn về câu chuyện của nhóm nhà đầu tư nói chung đây, chúng ta thấy là thanh khoản tuần rồi khá là ổn định, khoảng tầm 18.000 tỷ mỗi phiên. Câu chuyện chung của tuần rồi chắc là câu chuyện là chúng ta thấy là giữa các nhóm nhà đầu tư nói chung, chúng ta bắt đầu thấy những cái phiên mà họ mua nhóm ngành này hoặc bán nhóm ngành kia. Nhìn chung sẽ là câu chuyện mà đảo dòng tiền giữa các ngành với nhau thôi. Chúng ta thấy là khối ngoại, cụ thể là khối ngoại chúng ta thấy là nhóm này họ bán ròng tầm hơn 200 tỷ trong tuần rồi, chủ yếu là bán ròng một số cổ phiếu như là Vic này, Vinhome này, rồi ở trường còn lại họ mua ròng một số cổ phiếu như là Hòa Phát này. Thì nhìn chung là cái chuyện tuần rồi chúng ta vẫn chưa thấy những cái rủi ro nó quá nhiều đâu. Nhìn chung mà gọi là vẫn là ổn định. Dạ, trong tuần rồi thì
trong nước thì có những cái thông tin tích cực như anh nói về việc mà kết thúc vùng đàm phán giữa Việt Nam và Hoa Kỳ, nhưng mà các yếu tố về bất định trong tình hình thế giới khi mà chiến tranh giữa Iran và Israel đã bước sang cái tuần thứ 2 và tình hình trở nên căng thẳng hơn khi có sự tham chiến của Mỹ trong tuần vừa rồi và rạng sáng ngày 22 tháng 6. Và thêm một cái thông tin nữa thì trong tuần vừa rồi cũng là tuần mà Fed đưa ra quyết định về việc giữ nguyên lãi suất và đưa ra dự báo là sẽ từ đây tới cuối năm sẽ còn 2 lần hạ lãi suất nữa, cho thấy là tình hình trong thế giới vẫn có nhiều cái tác động và khó lường trước được, thì chắc chắn là trong tuần rồi nó sẽ ảnh hưởng đến các thị trường chứng khoán trên toàn cầu, đúng không anh? Tôi nghĩ là một phần thôi, tại vì chúng ta thấy là cái diễn biến mà khó đoán nhất chắc là về thị trường của phía của Mỹ đi, và thị trường của Canada, về phía Trung Mỹ nói chung. Thì chúng ta thấy là chỉ số S&P 500 trong tuần rồi giảm tầm 0,15% so với tuần trước, và hiện tại cả bộ ba chỉ số của Mỹ như là bao gồm là Dow Jones này, S&P 500 hoặc là Nasdaq 100 thì đều khá là ổn định trong tuần rồi. Thì câu chuyện là cả ba chỉ số này đều đã và đang nằm ở vùng gần như đỉnh lịch sử của hồi đầu năm rồi. Thì cái việc mà ổn định trong tuần rồi nó không phải gì nó quá là tiêu cực cả. Nhìn về thị trường châu Á, chúng ta thấy là các chỉ số của châu Á nó khá là gọi là đang xen với nhau. Chúng ta thấy là Hàn Quốc tăng rất là mạnh về câu chuyện là 4,4%, vì chỉ số là Kospi, còn Thái Lan sẽ là một câu chuyện nó mang tính chính trị nhiều hơn sau khi giảm tầm 4,9% trong tuần rồi. Thì nhìn chung bối cảnh tuần rồi chúng ta vẫn thấy là thị trường cũng khá là ổn định. Về mặt tin tức thì đúng như Linh có chia sẻ, chúng ta có khá nhiều tin trong tuần rồi đi. Tin đầu tiên sẽ là câu chuyện mà Fed hỏi giữ nguyên lãi suất ở mức là 4,25 đến 4,5% trong tuần rồi. Và các biên bản dự báo kinh tế đến từ phía của FOMC họ cũng đề cập tới câu chuyện là họ vẫn kỳ vọng là sẽ có tầm 2 lần lãi suất trong năm 2025. Lần đầu tiên thì kỳ vọng sẽ vào tháng 9, lần thứ hai sẽ vào tháng 12. Thì đây là theo thống kê của chỉ số là CME FedWatch. Thì câu chuyện nhìn chung là gì? Chúng ta vẫn thấy là Fed họ vẫn thận trọng. Thì thị trường vẫn chưa có gì để mà thay đổi cái kỳ vọng của họ cả. Xét về phía của châu Âu, chúng ta vẫn thấy là ngân hàng trung ương Anh là BOE vẫn giữ lãi suất tại mức là 4,25%. Rồi về phía Trung Quốc thì tất cả chỉ số về câu chuyện là tăng trưởng kinh tế thì nó đã có những cái dấu hiệu cải thiện đầu tiên rồi, như câu chuyện về doanh số bán lẻ này là tăng trưởng và tăng tốc so với trong tháng 5. Rồi chỉ số giá nhà nó đã cải thiện hơn so với tháng 4. Một số câu chuyện nữa mà Tuấn mình muốn chia sẻ thêm, câu chuyện về phía của Iran và Israel. Thì trong tuần rồi thì Iran họ đã từng có động thái là họ muốn đàm phán về chuyện ngừng bắn, nhưng mà phía Israel họ có động thái là họ muốn tấn công đến khi nào họ triệt tiêu được cái rủi ro về câu chuyện là Iran sẽ ngừng phát triển bom hạt nhân. Thì trong tuần rồi chúng ta có một câu chuyện khá là mình tin đồn về câu chuyện là Mỹ họ đưa rất nhiều máy bay về chở bom này, máy bay về tiếp nhiên liệu này sang khu vực châu Âu, xong rồi họ sẽ đi qua khu vực Trung Đông. Thì ban đầu nó là chuyện tin đồn thôi, sau này chúng ta thấy là vào khoảng tầm rạng sáng Chủ nhật thì bắt đầu họ tấn công vào khu vực của Iran, làm nóng lên cái câu chuyện là liệu có rủi ro leo thang hay không. Cuối cùng là câu chuyện của Mỹ và Anh, họ chính thức công bố về các thỏa thuận giảm thuế. Thì vào thứ hai tuần rồi tại hội nghị G7 thì tổng thống Trump và thủ tướng Keir Starmer của Anh đã phát biểu rằng họ đã gọi là hoàn tất các thủ tục về thuế quan, những cái thủ tục về thuế quan nhằm giảm thuế đối với các mặt hàng là ô tô, thép và nhôm, cũng như các thiết bị về vũ trụ đối với hàng hóa từ phía Anh. Thì nhìn chung là cái thỏa thuận này nó không mới, nó đơn giản sẽ là mình hiện thực hóa những gì mà cả hai bên đã ký kết vào tháng rồi thôi. Và trong hội nghị của NATO trước đấy cũng như là hội nghị của G7 vào tuần rồi, nhìn chung là ngoài Mỹ và Anh thì chúng ta vẫn chưa thấy những cái thỏa thuận thương mại nào mới ở cả về phía của EU này, về phía của các quốc gia khác. Trước khi phân tích rõ nét hơn về bối cảnh của thị trường thế giới thì mời quý nhà đầu tư cùng xem lại quảng cáo các sản phẩm tài chính đến từ công ty chứng khoán Mirabaud Asset ạ.
Thưa anh Thanh Tuấn thì anh có đề cập tới việc mà Mỹ và Anh trong tuần vừa rồi cũng đã chính thức ký hiệp định giảm thuế. Thì đây có vẻ như là một bước tiến mang tính biểu tượng, mà trong bối cảnh là nhiều nền kinh tế trên thế giới vẫn đang trông chờ vào việc đàm phán và chưa có gì rõ ràng và mọi thứ vẫn còn đang dở dang, thì cũng như là Việt Nam mình cũng đang vừa trải qua cái vòng đàm phán thứ 3 vừa rồi. Dù là có những cái bước tiến bộ hơn nhưng mà chưa có cái gì mà bứt phá rõ ràng hết. Thì theo anh thì sắp tới thì anh kỳ vọng gì trong giai đoạn này, với câu hỏi là khi nào thì tới Việt Nam ạ? Tôi nghĩ câu hỏi này hiện tại khá là khó, tại vì
hiện tại chúng ta vẫn chưa biết Mỹ muốn gì. Đó là câu hỏi đầu tiên. Thì chúng ta tổng quan là có những gì mà chúng ta từng trải qua từ tháng 4 hiện tại đi. Thì tính từ tháng 4 hiện tại chúng ta sẽ còn tầm 2 tuần nữa là kết thúc cái thời hạn tạm hoãn thuế đối ứng. Thì hiện tại ngoài Trung Quốc và Anh thì chúng ta vẫn chưa thấy quốc gia nào có một cái thỏa thuận thương mại, cho dù là sơ bộ hay là cho dù là về mặt là mình nói miệng với nhau là vẫn chưa có. Thì trong hội nghị G7 thì EU cũng đã lên tiếng về câu chuyện là họ muốn có một cái thỏa thuận tương tự giữa Anh và Mỹ. Bên cạnh đó chúng ta thấy là Nhật Bản sau hội nghị G7 luôn thì đại diện đàm phán thương mại là ông Ryosuke Akazawa cũng đã lên tiếng về việc đàm phán với Mỹ hiện đang chìm trong màn sương. Trong màn sương ở đây là cả hai bên đều có rất nhiều những cái về mặt đối nghịch về câu chuyện là họ muốn gì. Thì hiện tại cũng chưa tìm được cái tiếng nói chung trong câu chuyện là đàm phán thương mại. Hàn Quốc thì vẫn đang gấp rút thành lập đội ngũ chuyên trách để đàm phán với Hoa Kỳ và các vấn đề liên quan đến thuế và phi thuế quan. Nhìn chung chúng ta thấy là về Việt Nam chúng ta bước qua 3 vòng đàm phán rồi, nhưng mà chúng ta vẫn sẽ đang dừng ở cái bước là chúng ta đang từng bước tháo gỡ những cái khó khăn trước mắt. Thì đối với về tầm thấp của Việt Nam, chúng ta đang offer cho phía Mỹ là cả về 3 yếu tố khác nhau đi. Thứ nhất là câu chuyện là chúng ta giảm thuế này, chúng ta tăng cường nhập hàng này, chúng ta tăng cường hợp tác song phương này. Rồi cuối cùng chúng ta đang ở bước cuối cùng đi, tôi gọi là tạm gọi bước cuối cùng là câu chuyện là chúng ta đang bị Mỹ buộc phải giảm sự phụ thuộc vào hàng hóa và nguyên vật liệu đến từ phía Trung Quốc, cũng như là chúng ta phải cùng tách bạch hơn về câu chuyện là ngăn chặn tình trạng chuyển tải, tạm nhập tái xuất. Thì cá nhân tôi vẫn giữ quan điểm là câu chuyện là chúng ta rất khó giải quyết các vấn đề này trong vòng 14 ngày tiếp theo. Thì đâu đó trong vòng tuần rồi chúng ta tôi nhớ một câu chuyện là chúng ta sẽ thấy là tổng bí thư Tô Lâm bắt đầu là sẽ có những cái chuyến bay đến Mỹ để mà mình nỗ lực mình có một cái thỏa thuận thuế quan nó mới hơn, và trước khi là cái thời hạn tạm hoãn thuế đấy nó kết thúc vào ngày 8 tháng 7. Thì quan điểm chung của Tuấn cùng với một số cái tổ chức nghiên cứu khác thì chúng ta vẫn sẽ kỳ vọng được câu chuyện là nó sẽ duy trì được mức thuế quan mà Mỹ áp cho Việt Nam sẽ rơi vào tầm từ 10 đến 25%. 25% sẽ là mức tối đa mà Tuấn sẽ kỳ vọng. Mức bay sẽ là mức 10% Tuấn sẽ kỳ vọng, tại vì mức 10% là mức mà Mỹ đang áp cho Trung Quốc. Bên ngoài các mức thuế liên quan đến fentanyl hay là các mức thuế liên quan đặc thù đến từng ngành hàng, thì mức thuế đối ứng của Mỹ áp cho Trung Quốc đang là 10%. Thì mức 10% là mức base đối với Việt Nam ở điểm hiện tại. Thì còn có chuyện mà khi nào tới Việt Nam thì tôi nghĩ là khả năng cao chúng ta sẽ phải tiếp tục đàm phán sau tháng 7. Vậy là cần thêm nhiều thời gian nữa để đưa ra quyết định và thuế của Việt Nam với Mỹ như thế nào, trong tình hình là trong nước mình và cả chính phủ mình vẫn đang nỗ lực thực hiện các thỏa thuận và các yêu cầu của Mỹ đặt ra. Nhìn một chút về thị trường hàng hóa trong tuần vừa rồi anh Tuấn, thì giá dầu đã tăng hơn 30% kể từ đầu tháng 4 cho đến nay, về những cái lo ngại về căng thẳng địa chính trị trong tình hình mà chiến tranh giữa Iran và Israel vẫn đang căng thẳng, và nguồn cung năng lượng trên toàn cầu vẫn đang dấy lên vấn đề về việc mà nguồn cung có bị cạn kiệt và lạm phát có trở lại là sẽ phát lên trên diện rộng hay không anh? Trong tuần rồi thì Tuấn có đề cập với câu chuyện là chúng ta sẽ không kỳ vọng rằng cái chiến tranh giữa cái chiến sự giữa Iran và Israel nó sẽ được leo thang. Nhưng mà tất cả những cái yếu tố này nó không bao gồm câu chuyện là Mỹ sẽ tham gia bằng việc là tấn công các trung tâm nghiên cứu hạt nhân tại Iran. Thì trong tuần rồi chúng ta thấy là cả hai bên phía Iran và Israel họ liên tục gọi là đáp trả lẫn nhau về câu chuyện tên lửa đi. Nhưng mà xem một số thống kê tôi thống kê được thì mức độ mà thật sự có ảnh hưởng, thật sự mang tính những cái sự tàn phá về mặt chiến tranh mà Iran gây cho Israel nó khá là hạn chế. Mức độ hiệu quả chỉ tầm 10% thôi. Thì điều này chứng minh một câu chuyện là cái mức độ hiệu quả trong việc phòng không của Israel đang rất tốt. Và câu chuyện hiện tại là câu chuyện mà kéo dài, xem ông nào hết vũ khí trước. Nhưng mà câu chuyện của Israel là Israel có sự hậu thuẫn của Mỹ, và sự tham gia của Mỹ nó làm dấy lên câu chuyện là cái việc mà xung đột ở Trung Đông có thể sẽ cao hơn rất nhiều. Và chúng ta có hai yếu tố trong tuần rồi. Thứ nhất là câu chuyện là lãnh đạo của Iran thì sau khi hơn 11 vị tướng cùng nhiều nhà nghiên cứu khoa học về hạt nhân của Iran bị ám sát, thì ông này đã gọi là bước qua trạng thái là trú ẩn và
trốn khỏi những khu vực mà có khả năng là sẽ bị tìm thấy. Và cũng đã có thông tin tin đồn và câu chuyện là bên phía Iran đang tìm việc lãnh thổ tiếp theo. Thì đây là một khả năng rằng Iran họ sẽ không chùn bước trước các áp lực từ Mỹ. Thì đây là yếu tố đầu tiên nó sẽ phải cân nhắc thêm. Mỹ với cái động thái là mang tàu bay B2 với cái sức công phá là với quả bom là hơn 13,5 nghìn tấn, 13,5 tấn, và khả năng xuyên phá rất sâu, cùng với nhiều tàu ngầm hải quân Hoa Kỳ đã công phá một lúc 3 cái trung tâm nghiên cứu hạt nhân của Iran. Thì cái sức ép của Mỹ đối với khu vực của Iran đó, rằng Iran cần phải đầu hàng vô điều kiện. Nhưng mà theo những gì mà Tuấn đọc và Tuấn nghiên cứu thì Iran rất khó để đầu hàng vô điều kiện. Cái họ có là cái sức mạnh về mặt niềm tin. Thì nếu họ vẫn giữ được niềm tin thì họ vẫn sẽ còn là kháng cự. Thì cái chuyện này có năng sẽ kéo dài và leo thang mà chúng ta sẽ không lường trước được. Rạng sáng ngày hôm nay tôi có kiểm tra về giá dầu của giá dầu WTI, giá dầu Brent đó. Thì cả hai mặt hàng này đều đã tăng gần như là từ 2-3% ngay sau khi mở cửa phiên châu Á, là phiên của Úc, từ 2-3%. Thì Tuấn dự kiến nếu thị trường bắt đầu hấp thụ những cái tin tức về câu chuyện là chiến tranh giữa Iran với Israel, với sự tham gia của Mỹ, thì có khả năng là giá dầu sẽ tăng lên mức hơn 80 đô trong một thùng. Và khả năng sẽ theo một số các đơn vị nghiên cứu khác thì họ bắt đầu họ dự phóng cái câu chuyện là giá dầu có thể tăng trở lại là mức 90-100 đô thùng dầu. Thì đến lúc đó câu chuyện lạm phát bắt đầu sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều. Kết hợp với một số câu chuyện của thuế quan mà Mỹ đang áp phải đi, thì đây là những yếu tố mà ta sẽ cần phải theo dõi. Dạ, đó là những cái diễn biến về hàng hóa trong tuần vừa rồi khi mà ảnh hưởng tới cuộc mà chiến tranh giữa Iran và Israel. Thì về động thái của Mỹ, tình hình của Mỹ trong tuần vừa qua cũng có một cái tin rất là nổi bật khi mà sau quyết định giữ lãi suất của Fed thì Tổng thống Donald Trump lại tiếp tục đưa ra cái thông tin gây sức ép đòi là giảm xuống còn 2.5%, và điều này trong cái tình hình hiện tại thì có vẻ là không thể, bất khả thi. Trong khi đó là chỉ số DXY, chỉ số sức mạnh của đồng đô thì giảm mạnh khi mà tỷ giá USD trên Việt Nam đồng lại tăng 2.5% từ đầu năm cho đến nay. Thì anh Tuấn thì đánh giá như thế nào về môi trường tỷ giá giai đoạn cuối năm của Việt Nam, và nhà đầu tư cần theo dõi các yếu tố nào để quản trị rủi ro khi mà những cái thông tin về tỷ giá vẫn còn chưa rõ ràng ạ? Xét về câu chuyện của cái đường cong lãi suất của Mỹ này, hay là câu chuyện là cái biên bản dự phóng kinh tế của các thành viên FOMC, thì chúng ta có một yếu tố đầu tiên là chúng ta thấy là FOMC họ hạ dự phóng đối với tăng trưởng GDP sau khi câu chuyện là thuế quan của ông Trump được công bố vào tháng 4. Thì sau giữa cái kết quả dự phóng tháng 6 và tháng 3, chúng ta thấy là GDP thì bị hạ này, hoặc là sau rồi họ nâng dự phóng đối với tỷ lệ thất nghiệp này, nâng dự phóng đối với lạm phát, cụ thể là với chỉ số là lạm phát PCE cơ bản. Rồi về mức lãi suất, về cái triển vọng hạ lãi suất trong năm 2025 và 2026 á, thì diễn biến chung là FOMC họ vẫn đang giữ kịch bản chung là họ sẽ hạ suất tầm 2 lần trong năm 2025. Nhưng mà cái mức nền của 2026 sẽ cao hơn, là từ 3,9% về 3,6%, tương đương với tầm 1 đến 2 lần các lãi suất mà thôi. Thì cái chuyện chung là gì? Chúng ta thấy là lạm phát hiện tại vẫn chưa rõ ràng. Ở đây chúng ta thấy là lạm phát CPI đi là tăng từ 2,3% lên 2,4% trong tháng 4, và có khả năng là sẽ tăng lên tầm 2,5% so với cùng kỳ trong tháng 6. Thì đây là cái khảo sát kỳ vọng chung đến từ phía của Trading Economics. Bên cạnh đó, câu chuyện của phía Trump là một câu chuyện khá là đáng chú ý, tại vì chúng ta thấy câu chuyện là ông Trump từng đe dọa sẽ sa thải ông Powell. Nhưng trên thực tế thì đây không phải là cái quyền mà tổng thống có thể làm được, và nhất cần phải thông qua Quốc hội và lưỡng viện. Thì câu chuyện là giảm một lúc 10 lần, mỗi lần tầm 25 điểm cơ bản, tương đương tầm 2,5%, thì đây là điều khá là khó, tại vì cơ bản là Fed họ không bị ảnh hưởng về chính trị, cái thứ nhất. Cái thứ hai là họ cần phải cân bằng cả hai mục tiêu, câu chuyện của lạm phát này hay là câu chuyện của thất nghiệp này. Tại chúng ta thấy là lạm phát đang khá ổn định đi, tại vì chúng ta chưa phản ánh được câu chuyện của thuế quan, chưa phản ánh được toàn bộ cái bức tranh là Mỹ sẽ áp thuế đối ứng cho hơn 60 quốc gia. Thì đây là yếu tố mà chúng ta chưa phản ánh được, và có khả năng là chúng ta sẽ gần như là phải áp dụng mức thuế đối ứng cao hơn 10% mà chúng ta từng thấy trong giai đoạn tạm hoãn đi. Thì Fed họ rất khó hạ lãi suất hiện tại, đặc biệt trong bối cảnh là cái việc mà thanh khoản dư thừa trên hệ thống RRP của Fed thì đang khá là nhiều.
Thành ra là họ gặp rất nhiều thách thức trong việc giảm lãi suất. Mặc dù là họ vẫn muốn nhưng mà họ gặp những cái gọi là thách thức khá lớn. Thì cái việc mà họ giữ kỳ vọng là 2 lần trong năm 2025, nó là một phần, nó là một yếu tố về mặt ổn định tâm lý này, một phần đó là những cái phô gia đình mà họ muốn là họ cũng rất muốn giảm lãi suất, nhưng mà họ đang cần những cái số liệu những số lượng cứng nó phù hợp hơn. Còn câu chuyện tỷ giá Việt Nam thì chúng ta thấy là chúng ta có một môi trường tỷ giá khá thuận lợi trong giai đoạn của nửa đầu 2025. Thì chúng ta thấy là chỉ số DXY nó giảm tầm 10% kể từ đầu năm, và hiện tại đang nằm ở mức là thấp nhất trong 3 năm trở lại đây. Nhưng trong trường hợp đó thì chúng ta thấy tỷ giá chúng ta là tăng nhẹ, tăng khoảng tầm 2,9% so với cùng kỳ. Số liệu Tuấn cập nhật vào ngày 20 tháng 6. Thì câu chuyện là gì? Chúng ta thấy là chúng ta đang nằm trong môi trường là nới lỏng tiền tệ. Chúng ta đang thúc đẩy rất nhiều cái môi trường là tăng trưởng tín dụng này, rồi giải ngân từ đầu tư công này. Thì cả hai yếu tố này trong nửa đầu 2025 đều đang rất thuận lợi hơn so với gì chúng ta từng thấy vào giai đoạn của 2021, 2022, 2023 cũng như vậy 2024. Thì yếu tố về tỷ giá là yếu tố thuận lợi rất nhiều, giúp chúng ta thúc đẩy được cái lượng tiền ra ngoài thị trường, nhưng đồng thời lạm phát chúng ta cũng không quá cao. Nhưng mà câu chuyện thực tế là chúng ta vẫn thấy là cái sức mạnh của đồng đô la Mỹ thể hiện qua chỉ số DXY nó đang bị định giá tương đối thấp. Ở đây chúng ta định giá dựa trên cái triển vọng hạ lãi suất của Mỹ so sánh với một số cái quốc gia bị so sánh trong rổ hàng hóa của DXY bao gồm là của Anh này, của Úc này, hay là của phía châu Âu này. Thì cả ba ông này đều đã cắt lãi suất rất nhiều trong 2023 và 2024 cũng như 2025. Thì câu chuyện là gì? Chúng ta thấy là có khả năng là DXY hiện tại đang ổn định lại rồi. Chúng ta thấy chỉ số DXY tăng tầm 0,65% so với tuần trước, và có khả năng sẽ tiếp tục xu hướng tăng trong 1-2 tuần sắp tới, tại vì chúng ta thấy là thị trường bắt đầu chú ý hơn về câu chuyện là cái lộ trình cắt lãi suất của Fed nay gặp rất nhiều khó khăn, và có khả năng là DXY sẽ tăng trở lại. Thì lúc đó cái áp lực về mặt tỷ giá Việt Nam sẽ lớn hơn rất nhiều, và đây là yếu tố chúng ta cần phải theo dõi trong nửa cuối của 2025. Dạ. Nếu mà Việt Nam duy trì được cái môi trường mà lãi suất thấp nè, cùng với những cái thúc đẩy trong tăng trưởng tín dụng, và trong tuần rồi thì Phó Thủ tướng thường trực là Nguyễn Hòa Bình thì ông cũng đã đưa ra về việc là tình hình kinh tế xã hội cũng đang tiếp tục trong xu hướng và tích cực, khi mà khả năng GDP quý 2 có thể đạt tới 7,6% và tương ứng với 6 tháng là đạt 7,3%, thuộc các nhóm ngành tăng trưởng cao nhất trong khu vực và trên thế giới anh. Và đó cũng là những cái thông tin tích cực mà Việt Nam đã và sắp tới sẽ làm được nếu mà tình hình tỷ giá ổn định hơn. Và quay trở lại với thị trường chứng khoán Việt Nam, VN Index của chúng ta thì kỳ vọng về việc mà tiến tới vùng 1.400 điểm thì có vẻ như là các nhà đầu tư đã kỳ vọng một cách rõ ràng hơn về điều này. Và tuy nhiên là áp lực trong giai đoạn hiện tại khi mà kiểm định tại mốc 1.350 điểm cũng còn khá cao, và sự phân hóa của nhiều nhóm ngành, đặc biệt là ngân hàng và cổ phiếu Hội Nhà Vin. Thì anh đánh giá như thế nào về xu hướng trong giao dịch trong tuần này và xu hướng tiếp theo của thị trường như thế nào ạ? Trong tuần này Tuấn sẽ cân nhắc hai câu chuyện. Đầu tiên là câu chuyện là cái phản ứng của thị trường về cái triển vọng đàm phán thuế quan của Mỹ và Việt Nam. Thứ hai là câu chuyện là rủi ro về leo thang chiến tranh tại khu vực Trung Đông có ảnh hưởng đến thị trường Việt Nam hay không, nếu có sẽ ảnh hưởng đến khu vực nào của Việt Nam. Thì riêng về câu chuyện của đàm phán thuế quan chúng ta đã từng nói rất nhiều rồi, tôi nghĩ hiện tại chúng ta sẽ không đề cập lại. Thì riêng về câu chuyện của Trung Đông thì sẽ có một số nhóm ngành sẽ bị ảnh hưởng ít nhiều. Thứ nhất là câu chuyện của dầu khí này, phân bón này, rồi vận tải này, chủ yếu về cảng thôi. Thì ba nhóm ngành này chịu ảnh hưởng rất nhiều về cái giá đầu vào, về giá dầu và xăng dầu nói chung. Rồi xét về câu chuyện triển vọng thị trường thì tôi vẫn nghĩ là thị trường chúng ta vẫn có cái khả năng là sẽ quay lại và kiểm định vùng kháng cự nhất là 1.370 điểm đến vùng 1.400 điểm sẽ là về triển vọng của từ đây đến cuối năm. Thì một số cái rủi ro chính chúng ta sẽ phần phải cân nhắc đi. Rủi ro về câu chuyện là cái luật chốt lời nó vẫn đang có một số nhóm ngành đến từ phía của Vin. Bên cạnh đó chúng ta vẫn thấy được áp lực chốt lời đến từ phía của khối ngoại đối với cổ phiếu Vin khá là nhiều. Thì tuần rồi tôi nhớ khối ngoại bán ròng đối với Vingroup và Vinhome khá là nhiều, đó tầm 600 đến 800 tỷ gì đấy. Thì để mà cân bằng với luật chốt lời đến từ phía bất động sản nói chung đi, chúng ta sẽ có cái sự trở lại của nhóm ngân hàng nói chung này, rồi nhóm cổ phiếu của FPT cũng như là nhóm cổ phiếu của Hòa Phát là một trong những cổ phiếu tốt, chúng ta sẽ cần phải kỳ vọng được về cái triển vọng nó sẽ lan tỏa hơn nhiều hơn đến những nhóm ngành còn lại và chưa có cái sự tăng trưởng tương tự mà chúng ta từng thấy vào đầu năm. Thì triển vọng nhìn về phía 1.400 điểm là tôi nghĩ là có cơ sở.
Nhưng mà đồng thời tôi nghĩ là chúng ta sẽ cần phải có kịch bản nó kém khả quan hơn một xíu đi, chúng ta phải thận trọng đi. Thận trọng hơn tôi nghệ sĩ tôi sẽ kỳ vọng về câu chuyện là vùng hỗ trợ sẽ được hình thành một vùng ở tầm 1.330 điểm gì đấy. Nếu thị trường bắt đầu lo ngại về những cái rủi ro về phía bên ngoài nhiều hơn, rằng nó có ảnh hưởng đến Việt Nam vòng ngắn hạn hay không, thì cá nhân tôi nghĩ là những cái rủi ro này nó chưa có tác động đến Việt Nam trong vòng ngắn hạn, nhưng mà ít nhất sẽ là câu chuyện tác động về mặt tâm lý nhiều hơn. Dạ, cảm ơn anh Tuấn đã đưa ra nhận định cho quý nhà đầu tư. Thì trong suốt thời gian diễn ra buổi livestream thì chúng tôi cũng đã nhận được các câu hỏi từ quý khán giả, thì nhờ anh Tuấn có thể giải đáp giùm quý nhà đầu tư. Câu hỏi thứ nhất là thị trường còn nhịp điều chỉnh không? Đâu là thời điểm giải ngân phù hợp ạ? Tôi nghĩ nhịp điều chỉnh thì vẫn có đi, nhưng mà nhịp điều chỉnh hiện tại nó đang nằm ở nhịp điều chỉnh kỹ thuật, là nằm ở tầm ngắn hạn thôi, tầm 1 đến 2 phiên thôi. Tại vì những cái rủi ro chính mà chúng ta đã từng đề cập đó, nó sẽ những cái rủi ro nó mang tính vĩ mô và nó mang tính trung dài hạn nhiều hơn, và hiện tại cũng còn khá sớm để chúng ta khẳng định rằng những cái yếu tố rủi ro này nó sẽ phản ánh trực tiếp đến thị trường. Thì trong vòng ngắn hạn chúng ta sẽ kỳ vọng là thị trường chúng ta sẽ điều chỉnh về một vùng 1.330 điểm như vậy, như lúc nãy có chia sẻ. Thì đây là một vùng hỗ trợ phù hợp, ít nhất trong vòng 1 đến 2 tuần sắp tới. Thì đây sẽ là vùng hỗ trợ đầu tiên. Còn trước mắt thì tôi nghĩ thị trường sẽ tiếp tục tăng điểm, từ xu hướng tăng. Dạ. Câu hỏi thứ hai thì câu hỏi này khá thú vị mà quý nhà đầu tư gửi đến cho chúng tôi. Cho xin danh mục đầu tư trong tuần này. Thưa chuyên gia. Vâng. Trước đó thì phòng research có đưa ra một cái danh sách cổ phiếu khuyến nghị đối với giai đoạn nửa sau của 2025. Thì thay vì đi sâu vào từng cổ phiếu thì tôi nghĩ từng cổ phiếu thì khách hàng hỏi quý nhà đầu tư hãy đọc từng báo cáo sẽ phù hợp hơn. Ở đây tôi tóm gọn là một số nhóm ngành chính. Thứ nhất là mình sẽ tập trung vào nhóm ngành ngân hàng này. Đây nhóm ngành có sự gọi là mức độ chịu ảnh hưởng cổ phiếu bên ngoài là không đáng kể, chỉ là chịu ảnh hưởng bởi yếu tố nội địa. Thì một số cổ phiếu chúng ta sẽ từng kỳ vọng được cái cổ phiếu của Techcombank này, thì cổ phiếu rất là tốt về câu chuyện là nội tại này, về câu chuyện tăng trưởng này, triển vọng cái thứ này. Đó là nghĩa là Techcombank là đại diện cho nhóm ngân hàng đi. Ngoài ra ngoài ngân hàng chúng ta sẽ có một số cổ phiếu như là FPT này, công nghệ này, Hòa Phát này, thép này. Một số nhóm ngành khác tôi sẽ kỳ vọng thêm là câu chuyện bán lẻ sẽ là câu chuyện của Masan và Hiếu Di Động. Cả hai nhóm ngành, hai cổ phiếu này tôi nghĩ chúng chia sẻ cũng khá nhiều ở những phiên livestream ngày trước. Thì ngoài những nhóm ngành này là những nhóm ngành mà không chịu ảnh hưởng bởi các yếu tố về bên ngoài, yếu tố về vĩ mô trong trung dài hạn, thì sẽ có một số nhóm ngành tôi nghĩ là có khả năng chịu ảnh hưởng bởi ngắn hạn này. Và đây là những nhóm ngành mà chịu ảnh hưởng câu chuyện là sự di chuyển của dòng tiền, phân bón, dầu khí, cảng này, thủy hải sản này. Thì theo như Tuấn xem thì những nhóm ngành này có mức độ biến động trong tuần rồi nó rất là lớn, và chủ yếu đi theo dòng tiền đến từ cái biến động về phía của Trung Đông thôi. Còn mà chỉ một dài hạn tôi nghĩ không cần phải theo dõi thêm. Có một cái khán giả rất là nhanh tay để gửi cho chúng tôi, đó là câu hỏi mà liên quan tới không liên quan tới những cái nhóm ngành mà anh Tuấn vừa đề cập, đó là nhóm ngành bất động sản. Thì câu hỏi cụ thể như là ngành bất động sản có đang thật sự vực dậy từ chính sách vĩ mô chưa thưa chuyên gia? Tôi nghĩ năm 2025 là năm bản lề cho những cái sự thay đổi mới, những cái sự thay đổi về mặt chính sách, áp dụng cái luật mới. Có một cái sự trùng hợp rất là hay là trong giai đoạn mà 2014, 2014 mà chúng ta có việc áp dụng cái luật đất đai 2014, luật nhà ở 2013 cho tầm đấy. Thì câu chuyện chung là thị trường chứng khoán bắt đầu ổn định lại và bắt đầu tăng trưởng đến ít nhất đến tầm 2019, tôi nhớ là như vậy. Thì hiện tại chúng ta có năm 2022 là năm mà thị trường bất động sản chịu ảnh hưởng bởi cái rủi ro về thanh khoản này, rủi ro về chính sách này. Thì đến năm 2023 bắt đầu ổn định lại rồi. Đến năm 2024 thì Tuấn xem lại là cái tỷ lệ nợ chậm trả trái phiếu cả về gốc và lãi thì đâu ổn định lại rồi và có xu hướng là giảm dần. Tính đến tháng 6 2025 hiện tại đang rất là ổn định rồi. Hay câu chuyện là triển vọng phục hồi của nhóm này nó sẽ phụ thuộc vào hai yếu tố chính. Thứ nhất là câu chuyện là khả năng huy động vốn của các doanh nghiệp bất động sản, cho dù là thông qua tín dụng ngân hàng hay là thông qua cái việc phát hành trái phiếu. Thì trái phiếu thì tôi nghĩ là hiện tại cũng khá là hạn chế thôi, vẫn chưa có nhiều hoạt động về cái kênh trái phiếu doanh nghiệp. Thứ hai sẽ là câu chuyện là cái khả năng hấp thụ của nhà đầu tư cũng như là người tiêu dùng nói chung. Thì hiện tại chúng ta vẫn đang thấy là có rất nhiều những cái chính sách đến từ phía nhà nước về câu chuyện là ủng hộ và kích thích tiêu dùng và đầu tư. Thì câu chuyện là các chính sách đến từ phía của nhà nước bao gồm là việc là sửa đổi luật quy hoạch này, luật hóa nghị quyết 42 để mà khai thông nguồn vốn này, rồi trong
khoảng tầm ngày 12 tháng 6 tôi nhớ không lầm là có một cái nghị quyết 151 về câu chuyện là phân quyền cho chính quyền hai cấp trong việc là phân quyền nhiều hơn các cấp địa phương để mà thuận lợi hơn trong câu chuyện là ban hành các giấy phép và dự án cho các dự án bất động sản. Nó sẽ bắt đầu nó thuận lợi hơn, nó dễ làm hơn và nó ở trơn tru hơn. Thì tôi nghĩ đây là cái giai đoạn đầu tiên chúng ta sẽ kỳ vọng được cái sự phục hồi của nhóm bất động sản nói chung. Dạ, cảm ơn những chia sẻ của anh và cảm ơn những cái câu hỏi mà quý nhà đầu tư gửi đến cho chương trình chúng tôi, và hy vọng là những cái số tiếp theo là quý nhà đầu tư có những cái thắc mắc cứ gửi đến càng nhiều câu hỏi để cho chuyên gia của chúng tôi có thể giải đáp những cái thắc mắc của quý nhà đầu tư. Và có thể thấy là dù những biến động bất định từ vĩ mô vẫn còn đó, nhưng mà thị trường Việt Nam vẫn đang từng bước thể hiện sức mạnh của mình về việc là hồi phục trong tín hiệu của dòng tiền trong các nhóm ngành dẫn dắt. Và tuy nhiên là quý nhà đầu tư cần phải theo dõi sát sao hơn các tin tức, đặc biệt là gợi ý từ công ty chứng khoán Mirae Asset để mà cập nhật nhiều thông tin từ vĩ mô quốc tế và chính sách tiền tệ và xu hướng ngành để giúp quý nhà đầu tư đưa ra chiến lược giao dịch thật là hợp lý. Và thưa quý nhà đầu tư thân mến, thì chương trình Max Talk Live đến đây cũng đã hết. Cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Đừng quên theo dõi fanpage và kênh YouTube của chúng tôi để cập nhật nhanh nhất những bản tin của thị trường và chiến lược đầu tư đến từ đội ngũ chuyên gia của chúng tôi. Còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và chúc quý nhà đầu tư một tuần giao dịch hiệu quả ạ.